chào mọi người. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người một món bánh khá là quen thuộc đối với người Việt Nam mình, đó chính là bánh flan. Tuy nhiên, chỉ cần một chút biến tấu nhỏ thì bánh này sẽ trở nên rất là hấp dẫn và ngon miệng, đặc biệt là cho những bạn yêu thích trân châu boba, hay là đối với những bạn đang có tiệm cà phê hay trà sữa, thì chút biến tấu nhỏ này sẽ làm cho tiệm của bạn thu hút không ít khách hàng. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh flan cà phê với trân châu đường nâu này nhé. Và đầu tiên thì mình cần chuẩn bị phần caramel hay là phần nước đường. Mình cho vào 80g đường với 30ml nước và bắt lên bếp. Mình sẽ không cần quậy đường mà chỉ cần lắc cái son giống như thế này thì được rồi. Và mình sẽ đợi cho hỗn hợp sôi tới khi ngả màu cánh gián thì mình có thể tắt bếp và cho vào 5ml nước cốt chanh. Cẩn thận với lúc này tại vì nước đường rất là nóng, rất là dễ bị phỏng. Và sau khi xong nước đường thì mình để cho nguội khoảng 1 phút và sau đó mình sẽ đổ vào những cái khuôn mà mình dùng để nướng hoặc là hấp bánh. Nhớ là tráng đều cái bề mặt đáy của khuôn. Và hôm nay mình sẽ nướng bánh thay vì hấp bánh. Mình sẽ bật lò cho được làm nóng ở 310 độ F hoặc là 155 độ C. Sẽ chuẩn bị phần flan. Mình có 3 quả trứng nguyên và mình sẽ cho vào 2 lòng đỏ trứng nữa và sau đó sẽ khuấy đều. Và mình sẽ cho vào đây là 50g đường và cũng khuấy đều. Nhớ là không nên khuấy mạnh quá, khi mà trứng nổi bọt thì nướng bánh sẽ dễ bị rỗ. Và mình sẽ dùng cái nồi khi nãy mà mình thắng nước đường. Mình sẽ cho vào 300ml sữa tươi và 200ml kem sữa. Và sau đó thì mình sẽ bắt lên bếp và đun cho hỗn hợp này được ấm lên. Và hôm nay mình làm flan có vị cà phê nên mình sẽ xài một gói cà phê instant 16g cho vào trong cái hỗn hợp sữa này và mình sẽ khuấy đều cho tới khi mà những cái bột cà phê này được tan hết. Và nhớ là mình chỉ muốn hỗn hợp này nóng lên, không sôi. Và sau đó mình sẽ tắt bếp và đổ từ từ vào phần hỗn hợp trứng đường và cũng quậy đều. Và một trong những bí quyết để làm cho bánh flan không bị tanh sau khi nướng hoặc là hấp thì mình cần phải cho vani. Hôm nay mình sẽ cho vào đây là 5g tinh dầu vani và mình sẽ quậy đều. Và sau đó mình sẽ lọc hỗn hợp này vào một cái rây để sau khi mà nướng hoặc là hấp bánh xong thì bánh sẽ rất là mịn màng. Và đây là khuôn mà nước đường mà đã được đông cứng rồi. Bây giờ mình sẽ đổ hỗn hợp flan này vào. Hôm nay mình sẽ đem đi nướng flan thay vì là hấp bánh. Bởi vì mình nhận thấy khi mà mình nướng thì cái nhiệt độ trong lò nó rất là ổn định. Mình không cần phải mắc công ngồi canh giống như là hấp bánh nhiều. Và nhớ là trước khi đem nướng thì mình sẽ dùng những cái giấy nhôm này để mình đậy cái bề mặt trên của bánh flan lại và nướng ở 310 độ F hoặc là 155 độ C trong vòng 50 cho tới 60 phút tùy theo bánh dày hay là bánh mỏng. Và sau khi nướng xong thì mình sẽ bỏ vào tủ lạnh ít nhất là 4 tiếng đồng hồ hoặc là qua đêm để cho bánh flan được đông cứng. Và nhớ là trước khi đem đi nướng thì mình nhớ đổ vào nước nóng, nướng theo kiểu cách thủy. Nước nóng là khoảng nửa khay nước nóng trước khi đem đi nướng. Và khi nào cần ăn thì mình sẽ bắt đầu chuẩn bị phần boba. Đây là một nồi nước sôi. Sau khi nước sôi mình sẽ cho 50g boba vào nấu trong vòng 20 cho tới 25 phút. Sau đó mình sẽ đem rửa sạch lại với nước lạnh và cho vào 15g đường nâu và quậy đều.
Mình để hỗn hợp này là ít nhất nửa tiếng cho đường được thấm vào boba, thì khi ăn sẽ rất là ngon. Và bây giờ mình sẽ ấp bánh ra cho mọi người xem là nó ngon như thế nào. Ta-da! Wow, nhìn có hấp dẫn không? Bánh rất là mềm, mịn, không bị rỗ một tí nào hết. Và để lấy bánh ra dễ dàng thì mình thường nhúng khuôn vào nước ấm khoảng 10 giây để cho đường ở dưới tan ra, và sau đó dùng dao rạch xung quanh cái bề mặt của bánh thì lấy ra sẽ rất là dễ dàng. Và bây giờ mình sẽ trang trí thôi. Mình sẽ cho vào đây là trân châu đường đen ở trên bề mặt. Wow, nhìn hấp dẫn quá. Và sau đó mình sẽ trang trí trên đây là một ít hoa quả tươi và đường trang trí nữa. Cái đường trang trí này thật ra rất là dễ làm. Nếu mọi người thích thì mình sẽ chỉ cho mọi người vào những video kỳ tới. Và nhớ là đừng quên một thứ gì đó xanh xanh để cho nó nhìn đẹp mắt. Và nếu như mọi người chú ý thì mình chỉ có một khuôn hình trái tim này thôi. Nhưng mà khi nướng thì mình nướng thêm một cái khuôn nhỏ hình tròn nữa. Nhưng mà một ai đó trong nhà mình không biết là mình dùng để quay đi video nên đã chén mất rồi. Và bây giờ mình sẽ cắt ra cho mọi người xem là nó ngon và mịn như thế nào ha. Đây là bánh flan rất là khoái khẩu của nhà mình. Nhà mình ai cũng thích món này. Thường thì mình làm xong thì mọi người sẽ xơi trong vòng một nốt nhạc. Bánh rất là mềm, thơm, mùi cà phê và có boba nữa, ăn rất là ngon. Và thêm một ít trái cây tươi thì thật là tuyệt vời. Mình rất là thích theo cái cách nướng bằng sữa tươi này thay vì làm sữa đặc giống như mình hay làm ở Việt Nam. Chúc mọi người ngon miệng và chúc mọi người thành công với món bánh flan cà phê với trân châu đường nâu này. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của Nguyễn Table. Bye mọi người!